Philippines, đất nước của bão lũ và gần đây là đất nước của biểu tình, đang tạm ngưng nhập khẩu gạo Việt Nam trong vòng 60 ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 năm 2025. Lướt video trên mạng xã hội thì có nhiều video nói về việc biểu tình vì ngưng nhập khẩu gạo Việt Nam. Thì cái này có lẽ cần phải kiểm chứng, bởi vì mình không nghĩ đơn giản là người dân Philippines lại đi biểu tình vì một điều như vậy. Tại sao Philippines lại ngưng nhập khẩu gạo Việt Nam? Trồng lúa nước ở họ có dễ như Việt Nam hay không? Và họ sẽ bị ảnh hưởng ra sao? Họ có phải trả giá gì hay không? Trước khi đi sâu vào câu chuyện tạm ngưng nhập gạo của Philippines thì chúng ta cần phải hình dung một chút về chuyện trồng lúa ở Philippines. Nếu bạn nghĩ nước này cũng có những cánh đồng lúa xanh mướt trải dài bất tận như vùng đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam hay là đồng bằng sông Hồng thì có lẽ bạn sẽ bất ngờ. Philippines không phải là nơi thẳng cánh cỏ bay như vậy. Đây là một quốc đảo với hơn 7.600 hòn đảo, diện tích đất liền khoảng 300.000 km vuông, tức là nhỏ hơn Việt Nam một chút. Đất để làm nông nghiệp chiếm khoảng 40% diện tích, có nghĩa là cũng khá là ổn, nhưng không phải chỗ nào cũng trồng lúa được. Bởi vì địa hình của Philippines chủ yếu là núi non, đồi dốc và đất ba gian từ núi lửa, nên những cái vùng đồng bằng phẳng lì lý tưởng cho trồng lúa và đưa nước vào thì rất là hiếm. Khí hậu ở nước này thì cũng khá giống với Việt Nam, kiểu nhiệt đới gió mùa, mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 11 và mùa khô thì chính là phần còn lại ở trong năm. Mùa mưa chính là thời điểm thích hợp nhất để trồng lúa nước, nhưng mùa khô thì phải dựa vào tưới tiêu. Vấn đề là cái hệ thống thủy lợi của Philippines nó không được tốt như ở Việt Nam, một phần vì địa hình. Bởi vì trung bình cứ 10 thửa ruộng thì chỉ có 6 thửa ruộng ở Philippines là có tưới tiêu ổn định. Phần còn lại thì trông trời, trông đất, trông mây, trông mưa, trông nắng, trông ngày, trông đêm. Trong khi đó ở Việt Nam, tới 90% diện tích trồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long được tưới tiêu bài bản. Chưa kể Philippines còn hay bị thiên tai hành hạ. Mỗi năm họ hứng trung bình 20 cơn bão, có khi là siêu bão như là Haiyan vào năm 2013. Bão lũ như vậy thì mất mùa là chuyện bình thường, mùa màng có thể đi tong trong tích tắc. Từ tất cả những yếu tố này thì năng suất trồng lúa ở Philippines cũng không cao. Việt Nam đạt khoảng 6,1 tấn trên 1 hectare, năng suất này là gấp rưỡi của họ. Lý do là lúa của họ thì chưa tốt, công nghệ canh tác thì còn lạc hậu, chi phí sản xuất thì cao vì giá phân bón nhân công tăng vân vân và vân vân. Rồi thì đa phần người nông dân Philippines vẫn làm lúa theo kiểu truyền thống của Việt Nam ngày xưa, ít dùng máy móc, không như Việt Nam bây giờ phổ biến máy gặt đập liên hợp đến tận đầu đồng rồi. Tóm lại, trồng lúa Philippines thì không hề dễ một chút nào. Họ có thể sản xuất được một phần gạo của mình, nhưng với dân số gần 120 triệu người, họ không thể tự cung tự cấp cho toàn bộ 120 cái miệng ăn. Đó là lý do Việt Nam trở thành cứu tinh của họ. Chúng ta cung cấp cho họ gạo ngon, giá rẻ. Nhưng mà nếu đã cần gạo Việt Nam như vậy, tại sao họ lại chơi cái chiêu tạm ngưng nhập khẩu gạo Việt Nam? Trước hết thì phải nói rằng, trước khi mà Philippines nhập khẩu gạo của Việt Nam thường xuyên, trước khi Việt Nam nổi lên trở thành ông vua gạo ở Philippines, thì nước này nhập gạo từ nhiều nguồn khác nhau. Ví dụ như là Thái Lan chẳng hạn. Thái Lan chính là đối tác cung cấp gạo chủ lực cho Philippines trong suốt nhiều thập kỷ, đặc biệt vào những năm 70 cho đến những năm 90. Thái Lan nổi tiếng với gạo thơm, hạt dài, dẻo, khá là hợp khẩu vị người Philippines. Hay là Myanmar cũng đã từng xuất gạo sang Philippines. Bây giờ Myanmar khổ thế thôi, chứ những năm 50, những năm 60, khi Myanmar còn là một trong những nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới, thì Philippines cũng phải mua gạo từ đây. Tuy nhiên, khi Myanmar rơi vào khủng hoảng chính trị và kinh tế, thì nguồn cung này đã giảm dần. Và bây giờ, thị trường Philippines chủ yếu là của Việt Nam. Thế nhưng, ngày 1 tháng 9 năm 2025, Bộ Nông nghiệp Philippines đã bất ngờ tung ra một thông báo làm cả làng gạo Việt Nam xôn xao. Tạm ngưng nhập khẩu gạo xay sát thường và gạo xay sát kỹ trong 60 ngày, với lý do là để bảo vệ người nông dân Philippines. Nhưng chuyện này liệu có đơn giản chỉ là bảo vệ người nông dân Philippines hay không? Trước hết thì Philippines đang bước vào vụ thu hoạch lúa chính từ tháng 9 đến tháng 10 và năm nay mùa màng của họ rất là khả quan. Thế nên họ rất là tự tin. Nhưng vấn đề là gạo nhập khẩu, đặc biệt từ Việt Nam, có giá rẻ hơn nhiều so với gạo mà họ tự sản xuất. Nếu gạo Việt Nam cứ ùn ùn đổ vào, nông dân Philippines khó mà bán lúa với giá tốt, thậm chí có nguy cơ lỗ nặng. Vì vậy, lệnh tạm ngưng được ban hành để giảm cạnh tranh từ gạo ngoại, giúp giá lúa nội địa tăng lên. Chính phủ Philippines cũng hỗ trợ người nông dân bằng cách mua lúa với giá cao hơn. Đấy là lý do ban đầu được chính phủ Philippines đưa ra, bởi vì Philippines là nước tiêu thụ gạo thuộc vào loại khủng nhất trên thế giới. Mỗi người ăn trung bình từ 1,3 tạ cho đến 1,5 tạ gạo một năm.
Ở Philippines, cơm luôn là món chính, còn thịt, cá, rau, củ, trứng, hải sản chỉ được coi là món ăn đi kèm. Thậm chí người dân không nói là ăn thịt hay ăn cá mà thường nói là ăn cơm với thịt, ăn cơm với cá. Nó cũng khá giống ở Việt Nam. Một bữa sáng phổ biến của người Philippines thường là có cơm rang tỏi và trứng, ăn kèm thêm xúc xích, thịt bò, cá hộp nếu có điều kiện. Từ sáng đến tối, cơm đều hiện diện, kể cả trong những bữa tiệc gia đình, lễ hội, đám cưới hay là ngày giỗ. Không có cơm thì người Philippines có cảm giác là chưa thực sự ăn. Và với cái mức trung bình từ 1 tạ 3 cho đến 1 tạ rưỡi gạo một người một năm thì đây là mức cao hơn hẳn so với nhiều nước khác. Với dân số gần 120 triệu người, tổng nhu cầu tiêu thụ gạo của Philippines lên đến hàng chục triệu tấn. Sự phụ thuộc này đã biến gạo trở thành một mặt hàng chiến lược giống như dầu mỏ với Trung Đông hay là khí đốt với Nga. Chính phủ Philippines luôn phải giữ đủ dự trữ quốc gia, nếu không giá cả nhảy vọt, đời sống người dân sẽ bị đảo lộn. Hãy thử so sánh xem người Philippines ăn cơm có nhiều hơn người Việt Nam hay không. Chắc chắn là nhiều hơn. Việt Nam cũng ăn cơm các bữa nhưng mức tiêu thụ thấp hơn, chỉ khoảng trên dưới 1 tạ một người một năm gạo mà thôi. Thái Lan thì vừa ăn gạo vừa xuất khẩu hàng đầu thế giới, nhưng mà người dân thậm chí còn ăn ít hơn cả Việt Nam, chỉ khoảng 70 cho đến 80 cân một năm. Ở Nhật Bản thì từ sau Thế chiến thứ hai, khẩu phần gạo đã giảm mạnh. Người Nhật ăn nhiều mì và bánh hơn, chỉ còn khoảng nửa tạ gạo một người một năm. So ra thì thấy rằng Philippines đứng vào hàng ăn cơm nhiều nhất thế giới, khiến gạo vừa là yếu tố dinh dưỡng và là điểm nhạy cảm chính trị. Và với dân số gần 120 triệu người như vậy thì nhu cầu của họ là quá lớn, nhưng sản xuất nội địa chỉ đáp ứng được khoảng 80 cho đến 85%. Phần còn lại dựa vào nhập khẩu, mà Việt Nam là anh cả, chiếm tới gần 80% lượng nhập khẩu gạo vào Philippines. Nhưng chính phủ Philippines lo rằng nếu mà nhập ồ ạt trong mùa thu hoạch, kho gạo nội địa của họ sẽ bị ngập bởi gạo ngoại giá rẻ và làm rối loạn thị trường. Hơn nữa, lạm phát ở Philippines đang là một vấn đề nóng. Giá gạo bán lẻ đã tăng trong vài tháng qua do chi phí vận chuyển rồi là tiền xăng dầu tăng. Nếu mà ngừng nhập gạo, họ hy vọng giữ giá ổn định, tránh để dân chúng kêu ca vì giá cả leo thang. Người Philippines bây giờ đã quen biểu tình lắm rồi. Một lý do khác ít được nhắc đến nhưng rất quan trọng là sức ép chính trị và giấc mơ tự túc lương thực của Philippines. Từ lâu nước này đã muốn giảm phụ thuộc vào gạo nhập khẩu. Lệnh tạm ngưng nhập khẩu lần này là một cách để khoe rằng họ đang nghiêm túc với giấc mơ này. Hơn nữa, họ còn chịu áp lực từ những nhóm nông dân và hiệp hội lúa gạo nội địa, những người thường xuyên kêu ca rằng gạo Việt Nam giá rẻ đang khiến ngành lúa gạo của Philippines điêu đứng. Năm 2026 là năm bầu cử địa phương ở Philippines. Lệnh tạm ngưng này là cách để mà chính phủ Philippines làm hài lòng người nông dân, lấy điểm, lấy phiếu trong mắt những người đi bầu. Nhưng cái gì thì cũng có cái giá phải trả. Lệnh ngưng nhập khẩu gạo không chỉ làm Philippines đau đầu mà còn đánh thẳng vào Việt Nam, nước cung cấp gạo lớn nhất cho họ. Đối với Philippines, cái giá đầu tiên là nguy cơ thiếu gạo và giá cả tăng vọt, có vẻ như hơi ngược so với những gì họ dự tính. Dù có kho dự trữ và vụ thu hoạch đang giờ cao điểm, 60 ngày vẫn là một thời gian dài với một nước ăn rất nhiều gạo như Philippines. Nếu trời chẳng may mà xấu đi, chẳng hạn như là bão lũ hoặc sản lượng lúa không đạt như kỳ vọng, kho gạo có thể cạn nhanh hơn dự kiến. Mà mùa này thì bão cũng nhiều, ngay ở thời điểm video này lên thì bão đã đến rồi đấy, và bão đến chính Philippines. Khi đó, giá gạo bán lẻ có thể nhảy vọt, khiến người dân, đặc biệt là người có thu nhập thấp, phải méo mặt khi đi chợ. Rồi cái chuyện chất lượng gạo nữa, gạo nội địa Philippines không phải lúc nào cũng ngon và đồng đều như gạo Việt Nam. Nếu mà thiếu gạo Việt Nam, họ có thể phải mua gạo nội địa kém chất lượng hơn mà giá lại cao, người dân cảm thấy không vui. Về phía Việt Nam, cái giá phải trả cũng không hề nhỏ. Philippines là một khách hàng VIP của Việt Nam. Lệnh tạm ngưng này làm thị trường đóng băng trong ít nhất là 2 tháng khi mà tàu đi về phía Philippines, khiến giá gạo xuất khẩu cũng bị ảnh hưởng. Lệnh tạm ngưng này cũng khiến Việt Nam phải tìm những thị trường mới, ví dụ như là bờ biển Nga hay là Ghana. Đây là những nước ở châu Phi. Nhưng những nước này thì thường mua gạo chất lượng thấp với giá rẻ hơn, thấp hơn nhiều so với giá bán cho Philippines. Điều này làm doanh nghiệp thì cũng bị giảm lợi nhuận, ảnh hưởng đến xuất khẩu chung. Vậy cả hai bên sẽ xử lý như thế nào? Với Việt Nam chúng ta kiên nhẫn và đàm phán. Với Philippines họ đang cân nhắc xem có nên rút ngắn hay kéo dài lệnh tạm ngưng. Bởi vì nếu kho gạo cạn hoặc giá gạo quá tăng, lệnh có thể sẽ được rút ngắn. Nhưng nếu vụ mùa quá tốt, họ có thể kéo dài đến cuối năm 2025. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.